Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm món gà chiên kiểu KFC nhưng mà với một cách làm và các nguyên liệu rất là đơn giản. Ai cũng có thể làm tại nhà. Từng miếng gà chiên vàng cam giòn rụm rất là ngon. Bây giờ các bạn hãy vào bếp cùng mình nha. Hôm nay thì mình sẽ sử dụng phần cánh gà khúc giữa để chiên với khối lượng là 600g. Khi mua về thì mình cũng chỉ sơ chế đơn giản là bóc với một chút muối và giấm. Sau đó thì tráng lại với nước sạch là được. Trước khi ướp gà thì mình sẽ phải để cho gà thật là ráo nước. Hoặc nếu mà muốn nhanh hơn thì các bạn hãy dùng giấy để thấm khô nha. Đúng chuẩn thì mình sẽ phải dùng hành bột và tỏi bột. Tuy nhiên để ai cũng có thể làm được thì mình sẽ sử dụng hành tỏi tươi. Mình chỉ đập dập hành tỏi như thế này thôi nha. Chủ yếu là để lấy cái mùi. Một lát nữa mình sẽ phải nhặt bỏ xác hành tỏi ra. Sau đó mình nêm nhẹ vào đây là nửa thìa cà phê hạt nêm, nửa thìa cà phê tiêu và một thìa canh tương ớt. Sau đó thì bóp trộn đều lên. Mình sẽ ướp gà trong khoảng 30 phút hoặc nếu lâu hơn thì càng tốt nha. Nếu mà các bạn sử dụng đùi gà, phần thịt khá là dày thì nên dùng dao đâm một vài đường trên thân đùi để cho gà dễ ngấm gia vị. Về phần bột thì hôm nay mình sẽ sử dụng là bột chiên giòn được bán sẵn tại các cửa hàng đó. Mình dùng là 150g cho phần bột khô. Loại bột chiên giòn mình sử dụng là bột Ajiquick. Các bạn cũng có thể sử dụng một số các loại khác như là của Tài Ký. Về định lượng thì không cần phải chính xác tuyệt đối đâu nha. Mình cũng hay làm cho phần bột nó dư ra để khi áo gà cho thoải mái. Bột chiên giòn thì luôn luôn đã được pha trộn sẵn rồi. Tuy nhiên thì mình vẫn trộn thêm vào một chút hạt tiêu và một chút ớt bột để tăng thêm vị cay thơm. Nếu mà các bạn làm cho trẻ con ăn thì nên để ý nha. Đối với bột ướt thì mình sẽ sử dụng là 100g bột chiên giòn. Nó luôn luôn là cần ít hơn phần bột khô. Và tương tự mình cũng thêm vào một chút tiêu và ớt bột. Tiếp theo thì các bạn hãy đổ từ từ nước lạnh vào để trộn nha. Lượng nước mình sử dụng ở đây rơi vào khoảng 140ml. Tuy nhiên thì các bạn chỉ cần căn chỉnh cái lượng nước làm sao mà khi trộn vào bột đạt được cái độ sệt như thế này là được. Quay trở lại với phần gà thì sau khi ướp các bạn hãy nhặt bỏ cái xác hành tỏi ra để khi chiên không bị cháy nha. Sau đó thì mình sẽ tẩm tiếp vào đây vài thìa canh bột chiên giòn và trộn xóc đều lên. Làm sao để cho từng miếng gà được áo một lớp bột mỏng và không bị dính nhau là được. Và bây giờ là đến công đoạn tẩm bột để tạo lớp vỏ giòn cho gà. Đầu tiên thì tay phải của mình sẽ dùng đũa để áo bột ướt. Nhấc lên cho phần bột được chảy xuống bớt để không bị dày quá nha. Sau đó thì thả vào bát bột khô ngay bên cạnh. Và mình dùng tay trái đeo găng tay để áo đều bột khô. Đó, các bạn hãy vừa lăn đều vừa bóp nhẹ một chút. Sau đó thì rũ nhẹ miếng gà xuống để tạo vảy chiên cũng như là để rơi bớt bột thừa. Đó, miếng gà lên vảy xù rất là đẹp. Các bạn hãy cứ nhớ là một bên tay thì mình sử dụng để áo bột ướt và một bên tay thì mình sẽ sử dụng để tẩm bột khô. Làm như vậy thì hai phần bột không bị dính lung tung vào nhau và tay mình cũng sạch hơn nữa. Và cả đũa để tẩm bột ướt thì cũng không nên để dính bột khô, tránh bị vón cục nha. Lăn đều và đập nhẹ miếng gà xuống để tạo vảy xù. Đó, các bạn thấy tay của mình rất là sạch và không bị dính bột lung tung. Và mình sẽ không cần phải chiên ngay sau khi tẩm bột mà mình sẽ để nghỉ khoảng 10 phút để cho lớp bột bám chắc vào miếng gà hơn và tạo một lớp vỏ giòn ngon hơn. Và để chiên gà thì mình sẽ cần một chiếc chảo có thành cao để cho gà được ngập dầu. Nếu muốn đỡ tốn dầu thì các bạn có thể sử dụng chiếc chảo nhỏ hơn, tuy nhiên thì diện tích sẽ chiên được ít gà hơn. Mình mở mức lửa trung bình và hãy để cho dầu thật nóng già rồi mới cho gà vào chiên nha. Các bạn cũng không nên chiên một lần nhiều quá để cho từng miếng gà được tiếp xúc đều với dầu sôi. Và thời gian chiên cánh gà của mình là 5 phút trên mức lửa vừa. Khi chiên thì các bạn hãy lật miếng gà khoảng vài lần để cho gà được vàng đều hơn. Sau 5 phút chiên thì miếng gà của mình đã chín vàng và lên vảy xù rất là đẹp. Vớt ra để thấm dầu và tiếp tục chiên nốt các mẻ còn lại nha. Cuối cùng thì mình sẽ pha phần nước sốt để chấm nha. Mình sử dụng ở đây là 2 thìa canh sốt mayonnaise, 1 thìa canh tương ớt, 1 thìa canh tương cà.
trộn đều lên. Sau đó thì thêm vào 2 thìa canh nước lọc để sốt chấm không bị đặc quá. Cuối cùng mình thêm vào một chút hạt tiêu xay. Vậy là mình đã chia sẻ xong cách làm món gà chiên kiểu KFC, rất là đơn giản nhưng mà vẫn rất là ngon tại nhà. Đó, miếng gà chiên giòn rụm y như ngoài hàng. Bên trong phần thịt vẫn mọng nước và không bị khô. Mình sẽ ăn thử cho các bạn xem nha. Rất là giòn và ngon. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh nha. Tạm biệt và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở những video tiếp theo.